Man City thắng Tottenham trong ngày Ederson nổi giận với huấn luyện viên Pep Guardiola. Man City giành chiến thắng 2-0 trước Tottenham ở trận đấu mùa vòng 34 ngoại hạng Anh 2023-2024, diễn ra rạng sáng ngày 15 tháng 5. Sáng nay, ngày 15 tháng 5, đã diễn ra trận đấu mùa vòng 34 ngoại hạng Anh 2023-2024 giữa Tottenham với Man City. Đây là trận cầu có ý nghĩa rất quan trọng trong cuộc đua tới ngôi vô địch ở mùa giải năm nay. Trước khi bước vào trận đấu bù, Man City đang kém Arsenal 1 điểm nhưng đã ít hơn một trận. Do đó, nếu giành chiến thắng trước Tottenham, thầy trò huấn luyện viên Pep Guardiola sẽ nắm quyền tự quyết ở cuộc đua vô địch. Bên kia chiến tuyến, Tottenham cũng muốn giành chiến thắng để níu kéo hy vọng đua vào top 4. Vì vậy, trận đấu giữa hai đội đã diễn ra hấp dẫn ngay sau tiếng còi khai cuộc. Phút 15 của trận đấu, Man City có cơ hội ghi bàn rất ngon ăn, nhưng ở pha đối mặt thì Phil Foden lại không thắng được thủ thành Guglielmo Vicario bên phía Tottenham. Quãng thời gian sau đó của hiệp 1, Man City và Tottenham đều tạo ra những cơ hội ghi bàn, tiếc rằng cả hai đội đều không tận dụng thành công. Hiệp 1 khép lại với tỷ số hòa 0-0. Trong hiệp 2, Man City đẩy nhanh nhịp độ của trận đấu. Đội bóng của huấn luyện viên Pep Guardiola cần phải giành chiến thắng để nắm trong tay quyền tự quyết, bởi nếu hòa, họ sẽ gặp bất lợi lớn trong cuộc đua về hiệu số với pháo thủ. Những nỗ lực của Man City được đền đáp bằng bàn thắng mở tỷ số của Erling Haaland ở phút 51 sau đường chuyền giòn cỗ của Kevin De Bruyne. Tuy nhiên, công đầu trong bàn thắng này thuộc về Phil Foden, cầu thủ đã có pha cướp bóng và tạo ra sự uy hiếp không thành trước đó với Tottenham. Sau khi có bàn mở tỷ số, Man City đã cởi bỏ được áp lực và chơi tự tin hơn. Trong khi đó, Tottenham không muốn đứt mạch trận bất bại trên sân nhà trước Man City mà họ đang có, nên đã dâng đội hình lên cao để tìm kiếm bàn gỡ hòa. Phút 69, huấn luyện viên Pep Guardiola quyết định rút Kevin De Bruyne và Ederson ra sân, vì hai cầu thủ này bị các cầu thủ Tottenham phạm lỗi dẫn tới bị đau trước đó để thay vào Sandoku và Stefan Ortega. Quyết định của huấn luyện viên Pep Guardiola bị thủ thành Ederson phản ứng dữ dội. Mặc dù được ông thầy người Tây Ban Nha động viên và giải thích lý do thay người, nhưng thủ môn người Brazil đã sút mạnh vào một vật thể ở sân trước khi lên khán đài ngồi. Tuy nhiên, những diễn biến trên sân sau đó đã chứng minh huấn luyện viên Pep Guardiola đúng. Bởi ở phút 86, thủ thành Stefan Ortega chính là người chiến thắng Son Heung-min ở pha đối mặt trực tiếp. Trong khi đó, Doku là người mang về quả phạt đền để giúp Erling Haaland ấn định chiến thắng 2-0 ở phút 91. Chung cuộc Man City giành chiến thắng 2-0 trước Tottenham. Với chiến thắng này, Man City trở lại ngôi đầu bảng xếp hạng với 88 điểm, hơn Arsenal 2 điểm. Ở vòng đấu cuối, Man City chỉ cần đánh bại West Ham là chắc chắn vô địch ngoại hạng Anh 2023-2024, mà không cần quan tâm tới kết quả các trận đấu còn lại. Pep nói thần chú với Man City sau khi thắng Tottenham, Arsenal run. Man City vượt ải Tottenham, Pep Guardiola nói thần chú với các học trò để sức ép cho Arsenal trước ngày hạ màn quyết định ngôi vương Premier League. Hãy thư giãn. Pep Guardiola chia sẻ đã nói với các học trò sau khi Man City đánh bại Tottenham với trận cuối sẽ tiếp West Ham trên sân nhà. Vị thuyền trưởng cần Man xanh làm được điều đó, bởi chỉ khi thoải mái và chơi đúng khả năng thì danh hiệu Premier League sẽ là của chúng ta. Trở lại với trận đấu bù trong thế cần phải thắng và chịu không ít căng thẳng, nhưng Man City của Pep Guardiola cuối cùng đã vượt qua mối hiểm họa mang tên Tottenham nhờ cú đúp của Haaland. Sau hiệp 1 diễn ra trong nỗi thấp thỏm của cổ động viên Man Xanh, áp lực đội khách đã được Haaland giải tỏa với bàn mở tỷ số ở phút 51. Trước khi có pha lập công khác từ chấm 11m, ấn định thắng lợi 2-0 cho các nhà đương kim dự cúp. Thắng Tottenham, Man City nắm lợi thế đua danh hiệu Premier League với Arsenal nhờ nhiều hơn 2 điểm. Trong ngày hạ màn giải đấu, đoàn quân của Pep Guardiola sẽ tiếp West Ham xếp thứ 9, còn pháo thủ gặp Everton hạng 15. Sức ép giờ được Man City đẩy ngược cho Arsenal bởi các học trò của Pep Guardiola đã quen với việc bị rơi vào tình thế căng thẳng, quen với việc vô địch, hướng đến ngày lịch sử. Trở thành đội đầu tiên giành Premier League 4 mùa liên tiếp, Man City đã có hiệp một khó khăn trước khi Haaland khiến cả đội thở phào. Pep Guardiola chia sẻ sau trận, các cầu thủ cũng là con người. Tôi hiểu áp lực của họ. Trong hiệp một họ đã chơi vì kết quả với sức ép phải thắng. Khi bạn làm như vậy, bạn sẽ mất chức vô địch Premier League bởi sẽ không thể chơi đúng được đẳng cấp của mình. Ngay cả Arsenal cũng không thể chơi tốt trước MU vì họ biết nếu không thắng ở Old Trafford sẽ không thể giành danh hiệu. Vị thuyền trưởng Man Xanh nói về trận chung kết với West Ham trong ngày hạ màn hạng Anh ngày 19 tháng 5. Điều tương tự sẽ xảy ra vào Chủ nhật khi gặp West Ham. Chúng tôi sẽ cảm thấy áp lực. Nhưng hãy nhìn vào các trận đấu quyết định chức vô địch cho Man City ở ngày hạ màn với Aston Villa vài mùa trước. 2021-2022, chúng tôi bị dẫn 2 bàn cho đến phút 76 trước khi thắng ngược 3-2. Hay xa hơn là vào 2012 với bàn thắng vào lưới QPR của Sergio Aguero ở phút bù giờ. Đó là lý do vì sao tôi nói với các cầu thủ hãy thư giãn và làm những gì họ phải làm. Chỉ vậy thôi. Chúng tôi biết đấu với West Ham sẽ khó khăn, đối thủ rất mạnh. Nhưng Man City biết mình đang chơi vì điều gì và bạn phải làm được.
Man City sẽ có một ngày nghỉ và 2 ngày để chuẩn bị. Chúng tôi sẽ nỗ lực hết sức để chiến thắng Premier League. Chiến thắng trước West Ham sẽ đảm bảo cho Man City danh hiệu, nhưng nếu sải chân họ có thể rơi cúp vào Arsenal.